Mở màn tấn công em bánh phượng ma cho khổng lồ, cắn một miếng ngập răng mềm tan, cảm nhận lát kem béo ngậy hòa quyện cùng thạch mát lạnh bên trong, nhai đến đâu xuống đến đó. Cốt tiếp miếng thứ hai để vị trà xanh thơm lừng lan tỏa khắp khoang miệng. Các bạn trai xinh gái đẹp thấy hấp dẫn thì nhớ ấn đăng ký kênh để mình có động lực ăn sập thế giới nhé. Đổi vị sang chiếc đùi ngỗng quay ra giòn bóng bẩy, cắn một cái nghe tiếng rục rục cực đã tai. Nước thịt tứa ra đậm đà, thịt ngỗng mềm mọng không hề bị khô, càng nhai càng cuốn. Xé mạnh lớp thịt da ngon, cảm giác gia vị thấm đẫm vào từng thớ thịt kích thích vị giác tột độ. Chót hạ bằng miếng da quay béo núc ních, nuốt được một cái quá thỏa mãn.